Hello mọi người, mình nghĩ là cũng gần một tháng kể từ ngày mà mình post video cuối cùng. Và mình biết là chẳng ai nhớ mình đâu nhưng mà mình lại quay trở lại rồi. Yay! Ở video lần này thì mình hy vọng là các bạn sẽ xem đến cuối video. Tại vì ở cuối video mình sẽ công bố tên người thắng cuộc giveaway của mình. Mà có lẽ các bạn đã chờ đợi cũng khá là lâu. Tại vì mình đã qua 120 subscribers từ lâu rồi. Và cảm ơn các bạn rất nhiều. Cái nội dung chính của video hôm nay thì mình muốn nói đến một quyển sách mà mình vừa mới đọc xong 2 hôm trước. Đó chính là Six of Crows của Leigh Bardugo. Mình mượn quyển sách này của một chị mà mình quen và mình cũng khá là biết ơn, tại vì mình đã rất để ý quyển sách này kể từ cái ngày mà nó được ra mắt, bởi vì nó được quảng bá rất là rầm rộ ấy, và có vẻ như tất cả mọi người đều thích nó. Cuối cùng mình cũng đã được đọc, và hôm nay cái video này sẽ là cảm nghĩ của mình về cuốn sách này. Nếu như các bạn đã từng nghe qua về tác giả Leigh Bardugo thì bà ấy có viết một bộ tên là Grishaverse, kể về Grisha là những người cũng bình thường như mình thôi, nhưng mà họ có khả năng điều khiển các nguyên tử của vật chất, giống như kiểu là họ có thể biến từ chất nọ sang chất kia, hoặc là có những người có khả năng kiểu làm chậm mạch máu của những người khác, hoặc là có thể làm liền vết thương của họ. Tất cả nó đều chỉ quay trở lại về cái việc là họ có khả năng điều khiển các phân tử. Những cuốn sách của Leigh Bardugo thì Grisha là một phần khá là quan trọng trong sách của bà ý. Nhưng mà chúng ta sẽ không nói đến Grishaverse hôm nay mà sẽ nói đến riêng Six of Crows thôi. Thì quyển sách này về cái gì? Thứ nhất là nó lấy bối cảnh là một thế giới hoàn toàn khác thế giới của chúng ta. Không phải là như cái kiểu Percy Jackson hay là The Mortal Instruments nữa, mà là hoàn toàn là một thế giới tự tạo lập lên. Mọi thứ nó đều khác, ngôn ngữ khác, địa lý khác, tất cả mọi thứ đều khác. Six of Crows, các bạn có thể mường tượng được là nó nói về 6 con người. Ngoài bìa sách thì nó cũng đã giới thiệu là đây là một câu chuyện về 6 con người ngoài rìa xã hội, những con người trộm cắp này, rồi là cờ bạc, bị ruồng bỏ đó. Những con người như vậy họ đã đến với nhau, tập hợp thành 6 con người và đi thực hiện một phi vụ bất khả thi, giống kiểu Mission Impossible ấy, hoặc là Now You See Me ấy, đấy kiểu đấy. Chi tiết thì mình sẽ không đi sâu vào, nhưng căn bản là tất cả mọi thứ chỉ xoay quanh một cái loại thuốc mới được đưa ra thị trường, và cái loại thuốc này nó giống như kiểu heroin các thứ của mình ý. Nó có khả năng gây nghiện, và nếu như mà cho Grisha dùng thì Grisha sẽ kiểu được nhân bội sức mạnh của mình lên ý. Mà bình thường thì Grisha cũng đã rất là mạnh rồi, và nếu mà được nhân bội sức mạnh lên thì họ sẽ trở nên rất nguy hiểm kiểu đấy. Thì có những người họ muốn lợi dụng cái điều này, và thế thôi. Nhân vật thì chúng ta có đến 6 nhân vật chính liền, và mình đã rất là hy vọng là tác giả sẽ cho mình nhiều background, nhiều những cái câu chuyện và chi tiết về tâm lý nhân vật hơn ý. Nhưng mà điều thứ nhất là trong 6 nhân vật đấy thì có một nhân vật mà tác giả không hề nói đến góc nhìn của nhân vật đấy một tí nào luôn. Xuyên qua cả câu chuyện thì mình hoàn toàn chỉ biết được cái nhân vật đấy qua lời kể, qua suy nghĩ của những nhân vật khác, còn không có những cái chương mà là tâm lý riêng của nhân vật đấy. Cái này thì mình cũng thấy hơi buồn một tí, tại vì đấy là nhân vật mình thích, mặc dù là nó không được đào sâu lắm ý, nhưng mà mình rất thích nhân vật đấy. Cũng có thể là do không được đào sâu nên là nó trở nên rất là bí ẩn, và mình cũng càng ngày càng kiểu muốn tìm hiểu ấy. Đó, còn 5 nhân vật còn lại thì mình nghĩ là ai cũng có những cái câu chuyện của mình ý, nhưng mà mình có cảm giác là những cái câu chuyện mà tác giả đưa ra nó thực sự nó chưa được hấp dẫn lắm ấy. Ví dụ như là mình so sánh hơi khập khiễng một tí, nhưng mà với Percy Jackson chẳng hạn, thì cái phần 2 ý, phần 2 của Percy Jackson có đến 7 nhân vật chính, cộng với Nico D'Angelo và Reyna và rất nhiều những nhân vật phụ khác. Nhưng mà không hiểu sao tất cả câu chuyện của mọi người đều có liên kết với nhau. Trong khi Six of Crows thì mình có cảm giác là các nhân vật nó hơi bị rời rạc so với nhau ấy. Có một cái là các nhân vật ở đây được ghép theo đôi ấy. Trong quyển sách này thì đã có 2 đôi sẵn rồi. Bị tách theo đôi như thế thì thường cái câu chuyện nó là cứ xoay quanh theo đôi một đi, và nó không có cái sự gắn kết giữa cả 6 đứa ấy. Và mình cảm giác là nó cứ hơi rời rạc ấy. Mình đã mong chờ rất là nhiều ở các nhân vật, nhưng mà có vẻ như tác giả muốn dành tất cả mọi thứ cho quyển 2 hay sao ấy. Tức là ở quyển 1 mình đọc hoàn toàn không có cái gì cả,
Tác giả kể qua cái quá khứ cho mình đọc, mình không có cái cảm xúc gì ở đấy hết ấy. Thì kiểu cảm giác là tác giả chỉ kể để cho mình thêm thông tin thôi chứ không phải là có ý định để khiến cho mình kiểu cảm nhận được nhân vật kiểu đấy. Về cái plot thì mình nghĩ là đoạn cuối nó có rất là nhiều hành động và plot twist nhiều và khiến cho não của mình nó phải chạy theo câu chuyện ấy. Nhưng mà tác giả đã dành chính xác là một nửa quyển sách để nói về một cái sự chiêu mộ người của dẫn đầu là thằng Cass Breaker ấy. Nó đi tìm những người để đi cùng cái nhiệm vụ bất khả thi này với nó, mà tất cả những cái thứ đấy cho đến cái lúc mà nó bắt đầu cuộc hành trình ấy, nó mất đúng một nửa quyển sách. Thực ra nếu như mà nó hay ý, thì mình sẽ không nói gì đâu, nhưng mà nó không hay đến thế, nó rất là nhàm. Mình chỉ muốn cho nó qua xong thôi ý, mà nó cứ không qua ấy. Ước gì tác giả có thể kiểu bóc lại cái phần chiêu mộ đầu tiên một tí thôi và để cho cái phần hành động đằng sau dài ra một tí. Vì mình thấy thực sự là đoạn đằng sau có rất là nhiều cái mà mình có thể phát triển lên được ấy, nhưng mà tác giả lại để cho nó quá ngắn. Tức là cái đoạn sau nó bị dồn dập, trong khi đoạn đằng trước thì nó cứ lèo tèo tẻ nhạt, nó không có một cái gì cả. Quyển này nó như kiểu Infinity War 1 ấy, kiểu cả một cái quyển nó không giải quyết được một cái gì cả. Những bộ truyện khác mình đọc chẳng hạn, tất nhiên là tác giả vẫn sẽ phải để mở một cái gì đấy để cái quyển tiếp theo nó giải quyết tiếp. Nhưng mà kiểu mình cảm giác là mình đọc xong cả cái quyển này nó không giải quyết được bất cứ một cái gì cả ấy. Bà ý cho mình đọc một cái quyển sách dài 500 trang ấy, nhưng mà cuối cùng mình đọc xong mình lại cảm thấy hơi bị thất vọng một tí. Cái thứ duy nhất mà có lẽ là mình thích về quyển sách này là plot twist của nó. Thực ra plot twist thì quyển sách nào cũng có, nhưng không phải là quyển nào cũng hay. Thì ở cái phần hành động của cuối quyển sách này mà mình nói đến ý, thì plot twist nó rất là nhiều, rất là dày, và nó thể hiện được cái tính cách và cái suy nghĩ của nhân vật nó cực kỳ rõ ràng luôn ý. Tức là kiểu nửa quyển sách đầu tiên ý, tác giả cố gắng kể về quá khứ rồi hiện tại rồi suy nghĩ của nhân vật, nhưng mà kiểu toàn bộ cái chỗ đấy mình vẫn không hiểu gì về nhân vật cho đến khi mà mình đọc cái phần cuối cùng, cái phần hành động ấy. Đấy, ví dụ như là kiểu cái cách phản ứng của nhân vật này, rồi là cái lựa chọn của nhân vật này, rồi là khả năng của nhân vật này, tất cả mọi thứ nó đều được phơi bày ở cuối cái quyển sách này. Thì đấy là cái thứ duy nhất là mình thích ấy. Và đó, mình chỉ ước gì cái phần đấy nó dài hơn một chút. Kiểu kể cả cái đoạn đầu tiên nó giữ nguyên thì tác giả vẫn có thể kéo dài được cái chuyện này ra một tí, kiểu nói rõ hơn cái phần đằng sau ấy. Nhưng tác giả không làm thế, mình hơi buồn. Đó, còn về cái cách viết ý, thì mình nghĩ là văn phong của tác giả ổn, rất ổn. Mình ngưỡng mộ tác giả vô cùng vì đã tạo nên một cái thế giới hoàn toàn mới. Đấy là phải vẽ nguyên ra cả một cái bản đồ của một thế giới mới và nghĩ ra những cái ngôn ngữ và những cái văn hóa riêng cho các cái đất nước đấy. Và mình nghĩ là tác giả đã làm cái điều này rất tốt ý. Nếu mà mình phải chấm ý, thì mình sẽ chấm 8 trên 10. Mình cũng vẫn hy vọng nhiều hơn. Tại vì thực sự ý, cái quyển sách này mình đọc xong ấy, cái thứ mà nó để lại ở trong mình nó không phải là cái sự chán ghét, mà nó là một cái sự tò mò rất là lớn ý. Mình rất muốn biết sau đấy nó là cái gì ấy, giống kiểu Infinity War 1 ấy. Và cái quyển 2 Crooked Kingdom thì mình sẽ đọc sớm thôi, và sẽ lại làm một cái review nữa. Mình rất hy vọng là cái quyển đấy nó sẽ kiểu cái đoạn đầu nó sẽ đỡ bị nhàm như thế này ấy. Là mình rất hy vọng vào quyển 2. Và nếu như các bạn thực sự muốn tìm đọc một quyển sách high fantasy, kiểu một thế giới hoàn toàn mới, thì có thể thử quyển sách này. Tại vì mình đã đọc rồi và mình là một đứa rất khó hiểu, khó tưởng tượng ấy. Và mình cũng vẫn kiểu tưởng tượng và vẫn cảm nhận được cái thế giới mới này, nên mình nghĩ là nó sẽ là một quyển sách khá là ổn. Các bạn không cần phải đọc Grishaverse trước, nhưng mà nếu như đọc thì sẽ tốt hơn, tại vì nó sẽ có một cái background knowledge. Để mình đọc về cái quyển Six of Crows này mà mình có gặp các Grisha ấy, thì mình cũng còn hiểu Grisha nghĩa là gì. Cảm ơn mọi người vì đã xem cái phần review quyển sách của mình. Và bây giờ sẽ đến cái phần mà có lẽ là mọi người đang rất là mong chờ, đó chính là người thắng cuộc của giveaway. Và người thắng cuộc đó chính là bạn tên của bạn đang được hiện trên màn hình, thực ra là Gmail của bạn. Mình sẽ gửi email đến cho bạn và hy vọng là bạn có thể trả lời mình ngay trong ngày hôm nay. Vì nếu không thì bạn sẽ mất cơ hội nhận thưởng và cơ hội sẽ dành đến cho người khác nhé. Bạn có 24 giờ kể từ lúc
mình gửi email để trả lời. Và cảm ơn bạn. Cảm ơn tất cả mọi người vì đã tham gia giveaway này, và mình chắc chắn sẽ còn làm nhiều giveaway khác. Nên là mình hy vọng các bạn sẽ ở lại với channel của mình nhiều hơn. Mình cũng hy vọng là các bạn có thể để lại nhiều comment ở bên dưới hơn về những thứ mà các bạn muốn nghe, về những thứ mà mình có thể cải thiện. Tại vì mình thực sự không muốn nói chuyện một mình đâu ấy. Cảm ơn các bạn và đừng quên like và subscribe nhé. Bye bye.